Hello, xin chào anh em. Đây là cái buổi livestream từ phòng thành viên. Nếu như chúng ta đã nhìn thấy cái video này thì chúng ta hãy có thể comment xuống bên dưới để chào nhau được không ạ? Rồi, xin chào. Và các bạn có thể comment thì tôi mới nhìn thấy được các bạn thôi. Và nếu như bạn đã vào livestream của phòng thành viên rồi thì hãy comment điều gì đấy để chúng ta cùng tương tác. Rồi, những anh chị em nào đã ngồi máy rồi hãy share đường link này lên các lớp giúp tôi để cho mọi người có thể vào được. Mọi người nghe rõ không ạ? Mọi người nghe có rõ không ạ? Rồi, chờ ít phút nữa để cho đông đủ 100 anh em nhé, 100 anh em. Nếu anh chị em nào đã nhìn thấy video này, làm ơn share giúp tôi hoặc tag tên những người mà anh chị cho rằng họ đang quan tâm đến đầu tư tài chính. Họ đang quan tâm đến lĩnh vực đầu tư tài chính thì làm ơn hãy share video này lên tường và tag tên họ vào để chúng ta cùng làm việc, cùng có những cái câu chuyện thú vị để giúp đỡ nhau. Rồi, xin chào. Rồi, vào nghe thấy rồi thì thả tim đi, thả tim nào, thả tim để chúng ta cùng làm việc nào. Ok, rất là tuyệt vời đấy. Rồi, vào đây. Rồi, rất là thú vị, rất là tuyệt vời luôn. Là có rất là nhiều anh em mong muốn là trở thành doanh nhân, một số anh em mong muốn trở thành nhà đầu tư. Rất là tuyệt vời đúng không nhỉ? Thế vậy là sẽ có một lúc, nếu như hôm nay tôi nói là nếu như tại thời khắc này, tại thời điểm này, tại ngay bây giờ mà bạn chỉ được chọn một trong hai, là một là trở thành doanh nhân, hai là trở thành nhà đầu tư, thì bạn sẽ chọn cái gì, đúng không ạ? Thế vậy là chúng ta phải đưa ra ở trong cuộc đời chúng ta là liên tục chúng ta phải đưa ra các quyết định. Nếu như mà chúng ta không ra được quyết định thì cuộc đời chúng ta sẽ xung hố, được chưa? Chúng ta chỉ có ra được quyết định thì cuộc đời chúng ta mới được hình thành, số phận chúng ta mới được hình thành thôi. Tại thời khắc bạn ra quyết định thì số phận bạn sẽ được hình thành. Đấy là một câu nói của rất là nổi tiếng của thầy tôi là Tony Robbins. Thế vậy là tại thời khắc này, nếu như bạn chỉ được chọn một trong hai là nhà đầu tư hoặc kinh doanh hoặc là doanh nhân thì bạn chọn trở thành ai, được chưa nào? Hãy comment xuống, cứ mạnh dạn comment xuống. Kệ mẹ nó, thằng khác nói cứ kệ nó đi, mình sống trong cuộc đời của mình, đừng có nhìn thằng khác, mình comment cho mình, không đừng comment cho thằng khác, comment trong cuộc đời này của mình này. Nào anh chị em chọn đi nào, chọn là doanh nhân hay là chọn là nhà đầu tư, đúng chưa? Ok, hãy sống với chính mình, sống thật với chính mình, được chưa nào? Kệ nó đi, mình làm với con người mình này. Ok, xin cảm ơn rất nhiều anh chị em đã comment, đã dũng cảm comment, đúng nào? Có rất, ở trong này tôi mới nhìn thấy là có 110 anh em và mới chỉ có 42 anh em comment. Thế vậy là ở đây chúng ta sẽ còn cỡ khoảng 68 anh em, 67 anh em nữa chưa comment. Thế vậy 67 anh em còn lại là không dám nhìn thẳng vào sự thật à? Không dám nhìn thẳng vào cuộc đời mình mong muốn điều gì à? Đó. Ở đây tôi đang dùng cái phần mềm. Tôi nhìn phần mềm có bao nhiêu anh em comment tôi đọc được hết ở đây này. Có tổng là 112 ông và đến bây giờ nhích lên rồi, 45 anh comment rồi. 45 anh comment rồi, thế là còn cái số còn lại là còn tận những 67, 68 anh nữa thì chưa comment. Thế những anh chị em khác không biết cuộc đời mình mong muốn điều gì à? Nếu như mình mà không biết mình muốn gì thì chịu. Cũng giống như một câu chuyện ngày xưa, tôi đưa vợ tôi đi ăn tối. Tôi hỏi em muốn ăn gì tối nay, thì bà xã tôi bảo em ăn gì cũng được. Thế là tôi cũng bảo thế là đi ăn lẩu gà nhé. Ôi lẩu gà xa lắm. Thế anh đưa em đi ăn lẩu cháo cá chép nhé. Lẩu cháo cá chép ăn tối nó tanh lắm. Thế bây giờ anh đưa em đi ăn BBQ nướng nhá. BBQ nướng em cũng không thích. Thế bây giờ em muốn ăn gì? Ăn gì cũng được. Đấy, đến bản thân mình còn không biết mình muốn ăn gì nữa thì bố thằng Tây nó biết được mình muốn gì, đúng không nhỉ? Mình phải là người hiểu mình nhất thì mình mới có thể là gì, biến những cái mong muốn đấy nó thành hành động, biến mong muốn đấy thành kế hoạch, và chúng ta sẽ chiến đấu vì cái mục tiêu, vì cái kế hoạch đó thì mọi thứ nó mới đến được với chúng ta. Ok chưa nào? Rồi đấy, thế vậy là trong đầu tư nó cũng thế đấy nhá, trong đầu tư nó cũng vậy. Thế vậy là ở cuộc đời chúng ta ấy, là muốn cái gì chúng ta phải biết để lên kế hoạch, lên chiến lược để thực thi nó, và trong đầu tư nó cũng vậy thôi. Để vào được thị trường thì chúng ta cần phải biết có ba cái thứ, đó là một là điểm vào, hai là điểm quản trị rủi ro là điểm cắt lỗ, và ba là điểm take profit. Đấy, thấy chưa? 1715 đến chỗ đấy là nó quay đầu, đúng không nào? Thế vậy là nếu như anh chị em mà vào thị trường, thực ra không phải là chúng ta tham mà là chúng ta không biết. Không phải là chúng ta tham mà là chúng ta không biết. Khi vào thị trường chúng ta vào tính toán, có thể là vào may đúng cái chỗ thị trường đảo chiều, rất là tuyệt vời đúng không? Vào đúng cái vị trí, giả sử bán ở chỗ 1735, vào xong thị trường đổ xuống đúng điểm đảo chiều xuống rất là thuận lợi, nó đổ rào xuống một cái này, nhưng là vì chúng ta chưa có kiến thức, vì là chúng ta chưa có kinh nghiệm, chưa có công thức tính. Thế vậy là khi nó đổ xuống 20 thì lại kỳ vọng xuống 15, đến 15 lại kỳ vọng xuống 10, đến 10 lại kỳ vọng xuống 7, đến 7 lại kỳ vọng xuống 1700. Thế vậy làm gì có điều đấy diễn ra, đúng không nhỉ? Đấy, thế vậy là khi ở trong cuộc đời thế, và khi mà chúng ta vào thị trường cũng vậy. Và khi lúc đấy là chúng ta nhìn thấy
có các cái tham số bằng cách tính toán khác nhau. Thế vậy là chúng ta phải biết được là cái đích của buổi tối ngày hôm nay là đến đâu. Nếu như anh chị em nào đã xem cái video của tôi phát sóng vào lúc 7 giờ 45 phút, 19 giờ 45 phút, bao nhiêu trong số anh chị em đang theo dõi video này mà đã xem cái video của tôi và tôi phát sóng ở trên kênh YouTube lúc 19 giờ 45 phút thì có thể comment bên dưới giúp tôi được không? Là đã xem. Còn nếu anh chị em nào chưa xem thì có thể comment bên dưới là chưa xem. Ở trong video đấy tôi đưa ra hai cái giả định để chúng ta tính toán ở trong hai cái kịch bản khác nhau. Ok chưa nào? Hai cái kịch bản khác nhau. Ok, điện thoại của tôi nó đang bị hết hết pin, đợi tôi chút xíu nhé. Đấy, nó đang bị hết pin. Thế vậy là trong cái bản tính đấy tôi đưa ra hai cái phương án khác nhau, có nghĩa là gì? Hai kế hoạch kinh doanh khác nhau. Thế vậy nếu là thế này thì kế hoạch là thế này, và nếu là thế này thì kế hoạch là thế này. Và ngay trong buổi tối ngày hôm nay là tôi có ngay khi mà đội ngũ hỗ trợ của tôi, đội ngũ trợ lý của tôi đưa ra cho tôi một bản kế hoạch cho vào buổi tối ngày hôm nay, ngay lập tức tôi bảo không, điều đấy không thể diễn ra được. Ngay lập tức tôi yêu cầu xóa luôn và viết lại cái kế hoạch theo đúng như cái tinh thần của cái video mà tôi vừa mới đăng lúc chập tối đấy. Cái video đấy các bạn xem ở trên kênh của tôi là lúc 19 giờ 45, nhưng thực tế là tôi thu hình của nó vào lúc 2 rưỡi 3 giờ chiều. Đấy, thu hình của nó lúc 2 rưỡi 3 giờ chiều. Và những cái tính toán đấy là những cái tính toán ngắn hạn. Bên cạnh đó là cũng có những cái tư duy dài hạn rất dài, có thể là 5 năm, 10 năm, và cũng có những cái ngắn hạn ở trong tuần này và tuần sau. Đấy, thế vậy là dài hạn nó là thế này và ngắn hạn nó này, và ngắn nữa là trong ngày hôm nay là phải thế này. Thế vậy là khi chúng ta tính toán xong thì chúng ta biết cái điều gì? Là biết điểm vào thị trường, biết điểm chúng ta chấp nhận thua lỗ, nếu như có thua lỗ xảy ra là gì? Là chỉ tối đa chấp nhận rủi ro là 3% thôi. Còn lại điểm là chốt lãi take profit là gì? Là chúng ta tính trước để chúng ta biết được cái mục tiêu chúng ta hướng tới là ở cái điểm thứ ba. Thế vậy khi biết cuộc đời chúng ta biết ba thứ này thì chúng ta làm kinh doanh và làm đầu tư nó mới ngon được. Thế vậy nếu như anh chị em nào mong muốn trở thành nhà doanh nhân thì tối hôm qua ở trên kênh YouTube của tôi có phát sóng một cái đề tài rất là thú vị, đó là gì? Mục tiêu tài chính trong kinh doanh. Đấy. Mục tiêu tài chính trong kinh doanh. Ngay buổi tối ngày hôm qua cũng là vào tầm 19 giờ 45 phút là tôi phát sóng một cái bản tin là xây dựng mục tiêu tài chính trong kinh doanh. Nó chi tiết đến từng con số, đến từng hành động, đến từng công việc hàng ngày các bạn phải hoàn thành. Như thế thì bạn mới hoàn thành được cái mục tiêu tài chính, mục tiêu thu nhập của chúng ta. Rất nhiều anh chị nói với tôi rằng là tôi mong muốn tháng này tôi có thu nhập là 20 triệu, mong muốn tôi thu nhập tháng này là 30 triệu, mong muốn tôi thu nhập tháng này là 50 triệu. Và tôi hỏi rằng thế anh chị làm gì để có cái thu nhập đấy? Thì so đầu so tai, không biết làm gì cả. Không biết làm gì cả. Thế vậy theo anh chị là liệu cái kế hoạch đấy, liệu cái mong muốn đấy nó có thành được không? Nó có thành được không? Chắc chắn là không, đúng không nhỉ? Chắc chắn là không, bởi vì khi chúng ta mong muốn cái điều đấy rồi thì chúng ta phải có kế hoạch hành động, chúng ta phải có chiến lược hành động, và chúng ta phải có những cái checklist công việc, chúng ta phải có những con số đo lường cụ thể, và hàng ngày chúng ta thực thi và chúng ta đo lường nó để chúng ta làm việc với nó. Ở trong cái nhóm đang xem video này gần 120 anh em, 130 anh em, thì có những bạn đang được tôi hướng dẫn, có những bạn đang được tôi coaching miễn phí về kinh doanh, miễn phí về kinh doanh. Và cái điều đặc biệt ở đây ấy là gì? Không phải là coaching một lần mà tôi coaching hàng ngày, thậm chí có những ngày tôi đã tương tác với họ cả 3 lần luôn. Buổi trưa tôi bắt học nửa tiếng, buổi tầm 5 giờ chiều tôi bắt học nửa tiếng, và buổi đêm thì gần như là mấy đêm, gần một tuần gần đây là đêm nào chúng tôi cũng làm việc từ 10 rưỡi cho đến tận 12 giờ. 10 giờ đêm, 22 giờ đêm đến 24 giờ đêm ấy, và có những hôm vượt qua cả 24 giờ đêm. Chưa dừng lại ở đấy, sau cái quãng thời gian đấy rồi chúng tôi lại đưa ra cái kế hoạch là những cái bài tập mà các bạn phải hoàn thành như thế này này. Đấy, thì chúng ta có chấp nhận được cái sức ép không? Chúng ta phải chấp nhận được sức ép, đúng không nhỉ? Chúng ta phải chấp nhận được cái sức ép, sức nén. Đấy, sức nén như vậy thì mới tạo ra sự thay đổi. Còn nếu mà chúng ta làm cứ lờ nhờ làm cứ lờ nhờ ấy, thì cuộc đời chúng ta nó lại bằng phẳng như vậy thôi. Nó không có một cái điều gì khác biệt diễn ra ở đây cả. Được chưa nào? Đấy, cho nên là có rất là nhiều bạn bảo là em quản trị cảm xúc chưa tốt. Không phải đâu. Làm ở trong kinh doanh hay làm ở trong đầu tư hay là chính là cái cuộc sống của chúng ta ở ngoài này, nó là một, anh chị ạ, nó là một. Có rất là nhiều anh chị là lên internet nói năng rất là thế nọ thế kia, nhưng ở ngoài đời thì họ cũng vậy thôi mà. Ở ngoài đời họ như vậy, cái thói quen nó được lặp đi lặp lại. Và có nhiều người họ không dám nhìn thẳng vào sự thật, không dám nhìn thẳng vào chính mình nữa, thì làm sao làm được cái điều gì, đúng không nào? Có cái ảnh avatar còn không dám lộ diện khuôn mặt mình ra, có cái tên thật của mình còn không dám đưa tên thật của mình vào, thì ở ngoài đời kia kìa, bạn ấy cũng sẽ dối cha lừa mẹ, dối vợ lừa con như thế mà thôi, đúng chưa nào? Đấy, chắc chắn là như vậy. Thế không có cái điều gì cả, chẳng có cái điều gì phải giấu cả. Mình là một, mình là duy nhất, cho dù là ở ngoài đời hay là trên internet hay là ở bất kỳ đâu, mình vẫn là mình, duy nhất là chỉ là mình thôi.
thì biết cái điều mình mong muốn ở trong đầu tư, điểm vào, điểm cắt lỗ nếu như sai số, và điểm mục tiêu hướng tới nếu như kỳ vọng lợi nhuận. Đấy, thế vậy là ba cái tham số này là chúng ta phải xây dựng ra, tính toán được rất là chi tiết, được chưa nào? Đấy, cái chủ đề của tối ngày hôm nay, của chủ đề của quay lại chủ đề buổi tối ngày hôm nay là gì? Có một vài cái bí kíp nhỏ thôi, bí kíp nhỏ giúp bạn thành công nhanh hơn, đỡ phải đi mất công, được chưa? Đỡ phải mất nhiều thời gian để mầy mò lặn ngụp nó trong cuộc đời này. Ok chưa ạ? Và có rất là nhiều người ấy, nói với tôi rằng, comment ở trên kênh YouTube của tôi rằng, và inbox comment ở trên trên một vài cái trang tin của tôi rằng là chém gió, là bán nước bọt. Nào, thế tôi thử hỏi các bạn, nếu như trong đầu này mà là rỗng tuếch, trong đầu này mà là rỗng tuếch, thì tôi thử hỏi các bạn có nói được như thế không? Nào, các bạn thử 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 comment giúp tôi đi. Nếu như trong đầu này của bạn này, cái cục này mà nó rỗng tuếch, không có một cái gì ở trong này hết, thì liệu các bạn có nói được như thế không? Các bạn có chém gió được như thế không? Nào, các bạn thử comment giúp tôi một chút thôi. Nào, nếu như trong đầu này mà nó rỗng tuếch thì có thể nói được như thế không? Có thể cái cảm xúc, có thể cái lời nói tuôn chảy ra một cách tự nhiên, một cách lưu loát như thế không? Nào, các bạn có thể comment giúp tôi vài điều nào. Nào, ok. Rồi, rất là tuyệt vời, rất là nhiều anh chị em đang comment ở thế này. Đấy. Đấy chưa? Vẫn nghe được mà. Đấy. Thế vậy là gì? Phải có cái gì đấy ở trong đầu thì chúng ta mới hiển lộ nó được ra ở ngoài đời, đúng không nào? Cho dù nó là lời nói đi chăng nữa, cho dù nó là ngôn từ, cho dù nó là một cái câu nói, cho dù nó là một hành động, thì đầu tiên là nó phải xuất phát từ trong đầu này, nó phải có dữ liệu, cơ sở dữ liệu này nó phải có dữ liệu này. Thì lúc đấy chúng ta mới chuyển thể nó thành gì? Bằng hành động, bằng cử chỉ, hay bằng ngôn từ. Đó, bằng ngôn từ. Mà cái ngôn từ này nói ra thì nó sẽ ảnh hưởng đến các hành động của chúng ta, ảnh hưởng đến hành động, và hành động thì nó sẽ quyết định cái thói quen. Đấy, cái thói quen ấy, thì nó quyết định đến gì? Đến vận mệnh của chúng ta. Đấy, nếu như bạn có tập hợp rất nhiều thói quen tích cực thì cái vận mệnh của bạn, cái cuộc đời của bạn, tương lai của bạn chắc chắn sẽ tươi sáng. Còn nếu như bạn là tập hợp của những cái hành động, những cái thói quen, những cái tư duy mà chưa tích cực, thì cuộc đời của bạn nó chỉ mãi như thế thôi, thậm chí nó sẽ tụt lùi đi mà thôi. Đấy, có vài điều để chúng ta ở đây. Đầu tư nó là cuộc sống anh chị ạ, chứ không phải là nó là mấy cái đồ thị kia đâu. Nó không phải là mấy đồ thị kia, nó không phải là mấy con số kia, nó cũng không phải là mấy con số được và mất kia, nó cũng không phải là mấy cái phép tính toán lằng nhằng kia. Bản chất nó là cuộc đời. Thế vậy là nếu như chúng ta biết được những cái điều đấy, chúng ta làm sớm đi, học sớm đi, phát triển cái bộ não này cho nó to lên, cho nó lớn lên, trước khi chúng ta bước chân vào thị trường, thì cái quãng thời gian mà chúng ta bị trả giá nó sẽ ngắn lại, được chưa? Nó sẽ ngắn lại và giúp cho chúng ta có nhiều động lực hơn, có nhiều cái niềm tin hơn, có nhiều niềm tin, có nhiều động lực hơn, giúp cho chúng ta có cái năng lượng energy, cái năng lượng là chúng ta sẽ làm việc xuyên ngày xuyên đêm mà không biết mệt mỏi. Đấy, cái đấy là một cái bí kíp. Thực ra ấy, là chúng ta cũng là xương là thịt cả thôi, tất cả chúng ta đều là xương là thịt, nhưng tại sao lại có những người rất là khỏe mạnh, tại sao lại có những người chưa được khỏe mạnh, tại sao có những người rất là mạnh mẽ mà lại có những người yếu đuối, tại sao có những người làm việc liên tục mà lại tại sao có những người lười biếng? Bởi vì gì? Bởi vì nó quyết định ở trong những cái thứ nó được hình thành ở trong này. Đấy, quyết định bởi những thứ trong này. Đấy, nó là những cái tập hợp của những thói quen tích cực, tập hợp của những cái suy nghĩ tích cực. Thế vậy làm thế nào để có những thói quen tích cực, làm thế nào để có những suy nghĩ tích cực? Thì cách đơn giản nhất đấy, nếu mà ai đó nói là học để biết, để có những đấy, đúng rồi là học rồi, nhưng học ở đâu? Đấy, học ở đâu mới là quan trọng, đúng không nhỉ? Học ở đâu, học ở đâu để có những cái thói quen đó, có những cái suy nghĩ đó? Thì theo tôi cách đơn giản nhất ấy, là như thế này: nhúng mình vào một cái môi trường tích cực. Đấy nhá, nhúng mình vào một cái môi trường tích cực thì bạn không thể nào tiêu cực được nữa, tôi khẳng định bạn không thể nào tiêu cực được nữa. Đấy, hãy nhớ điều này, nhúng mình vào một cái môi trường tích cực thì lúc đấy bạn cũng sẽ được cái tích cực nó cuốn theo. Đấy, nó cuốn theo và liên tục những cái tích cực nọ, những cái tích cực kia nó cộng hưởng lại và giúp cho chúng ta sẽ chuyển hóa dần. Đấy là một trong cái rất là quan trọng. Đấy là cái môi trường. Và tôi vẫn nhớ một cái điều mà cách đây khoảng hơn 10 năm trước tôi được học của ông thầy. Ông nói rằng mà môi trường thì mạnh hơn tư duy. Đấy, môi trường thì mạnh hơn tư duy rất là nhiều. Cái môi trường nó tạo ra chúng ta những thói quen mới, môi trường cho chúng ta những cái niềm tin tích cực mới, môi trường cho chúng ta những mối quan hệ mới, môi trường hình thành cho chúng ta những cách làm mới, những cái kế hoạch mới, rất là tuyệt vời luôn. Môi trường thì mạnh hơn tư duy. Hãy comment ở phía dưới nhé. Môi trường thì luôn mạnh hơn tư duy, hãy nhớ điều như vậy. Đấy, thế vậy là rồi. Ở đây ở trong cái comment này tôi vừa đọc đấy, có mấy bạn ấy nói là nói đúng chủ đề đi, thì theo bạn cái chủ đề tối nay là gì?
chủ đề của chúng ta tối nay làm thế nào để thành công trong đầu tư, đúng không nhỉ? Thành công trong đầu tư nó không phải là mấy con số kia, nó không phải là mấy cái đồ thị kia, nó không phải là mấy cái chat kia, mà nó là cái này này, nó là cái này này, đây cái này này. Đấy, mấy bạn bảo là comment nói đúng vào chủ đề đi, đấy chủ đề tôi đang nói đấy. Đấy, chủ đề tôi đang nói đấy, mấy ông muốn nghe chủ đề gì nữa nào? Mấy ông muốn nghe chủ đề gì nữa? Nó không phải là mấy cái đồ thị kia, nó không phải là mấy cái giá lên lên xuống xuống. Nếu như bạn chỉ nhìn vào giá lên xuống xuống ấy thì cuộc đời của bạn cũng bị cuốn theo mấy cái lên lên xuống xuống đấy mà thôi. Cả nhà hiểu chỗ này không ạ? Đấy, cho nên là gì? Là chúng ta cần phải nạp cho mình vào đây này, cần phải nạp những cái thứ vào đây trước này. Và tôi có nhân bản con người tôi ra là hai nhóm, một nhóm là trở thành doanh nhân và một nhóm trở thành nhà đầu tư. Và tôi mới thấy rằng là như thế này, có hai cái nhóm đấy thì tôi lại thấy như này, tôi không phải phân biệt nhé, tôi không phải đánh giá nhá, nhưng mà tôi nhìn ở ở góc nhìn rất là khách quan, ở góc nhìn rất là tích cực, là tôi thấy cái nhóm mà mong muốn trở thành doanh nhân ấy, cái nhóm mà mong muốn trở thành doanh nhân và một cái nhóm mà đang tập tuệ học để trở thành nhà đầu tư. Thì cái đội mà tập tuệ học trở thành nhà đầu tư thì họ bước qua một cái giai đoạn nó có tên là trader, thì mấy cái ông trader là tư duy là chưa được tích cực bằng. Đấy, nhớ nhá, là nhóm nhóm những cái ông mà đang là ở cái nhóm mà trader ấy, những cái nhóm mà bắt đầu tập tuệ học để trở thành nhà đầu tư ấy, thì tư duy lại chưa tích cực bằng nhóm để trở thành doanh nhân. Đấy, bởi vì là ở trong trong cái những cái kiến thức liên quan đến doanh nhân là những cái kiến thức mà làm việc giữa con người với con người, thì trong đó tôi có hướng dẫn anh chị em có mấy cái kỹ năng, là những cái kiến thức lối sống tích cực, lối sống lành mạnh, những cái cống hiến, những cái cho đi. Thì những cái bạn mà mong muốn để trở thành doanh nhân thì bạn lại tích cực hơn, đón nhận tuyệt vời hơn, gắn kết nhau hơn, cho đi nhiều hơn. Còn lại những cái bạn mà làm ở cái nhóm mà đang mon men tập sự để trở thành nhà đầu tư thì lại có những cái tư duy chưa tích cực bằng. Đấy, thứ nhất là chia sẻ, là cho đi, là chưa mạnh mẽ bằng nhóm là trở thành doanh nhân. Đấy là phải nhìn thẳng vào sự thật như vậy, được chưa nào? Thế vậy là khi chúng ta nhìn vào những cái điều đấy, chúng ta biết được những điều đấy thì chúng ta sẽ giúp nhau được những cái tuyệt vời hơn, đúng chưa nhỉ? Đấy, thế vậy là còn lại là gì? Còn lại là cái thu nhập, còn lại là gì? Là những cái thành quả, thì chắc chắn nó sẽ tới, sau khi chúng ta sẽ làm được những cái điều kia. Ok chưa? Rồi, đấy, xin chào 120 anh em. Đây là một vài cái nội dung khởi động cho buổi tối ngày tuyệt vời ngày hôm nay. Nếu như anh chị em nào đang theo dõi nếu như anh chị em nào đang theo dõi cái video livestream này thì nếu mà cảm thấy yêu quý tôi thì tặng tôi một share được không? Nếu mà cảm thấy yêu quý tôi thì tặng tôi một share. Tặng tôi một share để cho tôi có thể nhìn thấy ở trên này những anh chị em nào là người chia sẻ. Tặng cho tôi một share lên tường để có thể cho bạn bè của bạn, những anh chị em hoặc là người đang theo dõi bạn có một cái cơ hội để chúng ta cùng tương tác, cùng học tập. Ở trong môi trường này chúng ta hãy nhớ điều này. Kinh doanh và đầu tư là hai người bạn song hành nhau. Kinh doanh và đầu tư luôn là hai người bạn song hành với nhau, bắt tay với nhau, khăng khít với nhau. Nếu như bạn mong muốn trở thành con người nhanh chóng thành công nhanh hơn thì cách tốt nhất là chúng ta sẽ học cả hai. Một là học để trở thành doanh nhân, có kiến thức để trở thành doanh nhân rồi chúng ta có thể kinh doanh trên internet mà không cần vốn, để chúng ta có thể kiếm được, tạo ra thu nhập, tạo ra tiền. Và khi có tiền rồi, khi có vốn rồi thì bắt đầu học để trở thành nhà đầu tư, được chưa nào? Có rất nhiều bạn bây giờ đang bị lẫn, là chưa có tiền lại học để trở thành mấy ông gọi là tung su. Tôi gọi là mấy ông tung su thì đúng hơn, gọi là trở thành mấy ông tung su thì đúng hơn, bởi vì vốn nó quá là ít. Cái vốn quá là ít như vậy thì làm sao mà bạn làm được, đúng không nhỉ? Vì là vốn nó ít thì cái khối lượng chúng ta vào cũng sẽ phải ít, và cái lợi nhuận nó cũng sẽ bị ít. Và chính những cái con số nó bé đấy lại làm cho chính các bạn nóng ruột hơn, làm cho các bạn cuốn theo cuộc chơi nhiều hơn, và chính vì thế làm cho cái khả năng, cái tỷ lệ giúp cho bạn thành công lại càng thấp hơn. Chính vì thế nếu như bạn mà có cái vốn mà nó dưới tầm độ khoảng 2-3 nghìn đô la, nếu mà vốn dưới 2-3 nghìn đô la thì lời khuyên chân tình của tôi là bạn nên dừng lại, được chưa? Bạn nên dừng lại, bạn stop cái công việc đấy lại, dừng cái công việc đấy lại, và hãy nên chuyển sang cái công việc học để kinh doanh đi, học để làm kinh doanh đi, học để làm trở thành một cái doanh nhân đi. Lúc đó chúng ta làm kinh doanh rồi, có tiền rồi, thì lúc đấy chúng ta mới đem tiền nhàn rỗi của mình để đi vào các công việc đầu tư. Thì lúc đấy cái tâm thế của chúng ta nó khác hoàn toàn, cái quả cảm xúc của chúng ta nó khác hoàn toàn, và đặc biệt là gì, lúc đấy là chúng ta là gì, là nó không còn bị nóng vội, nó không phải lo cơm áo gạo tiền nữa, thì chúng ta sẽ làm nó rất là ngon. Ok chưa nào? Đấy là cái tiêu chí đầu tiên đấy nhá. Tôi lời khuyên chân tình đầu tiên là những anh chị em nào có cái vốn nó nhỏ rồi, xin cảm ơn Trần Quang Thịnh là người chia sẻ. Ok, những bạn nào chia sẻ thì tôi đã nhìn được lên trên màn hình này. Ok, cảm ơn Đoan Hùng, Ngô Đoan Hùng là người chia sẻ. Hùng Đoan,
Cảm ơn những anh chị em đã chia sẻ. Nếu như bạn yêu quý tôi hãy tặng tôi một share, được chưa nào? Đấy, vậy là gì? Những anh chị em mà có vốn nó quá ít ấy, vốn nó quá nhỏ ấy, thì lời khuyên chân tình của tôi là nên dừng cái công việc gọi là tung xu đấy lại. Cái công việc đấy nó chính xác là công việc tung xu. Thế vậy là song song vừa học đầu tư vừa học kinh doanh. Học kinh doanh là chúng ta học và chiến thực luôn, học và làm thực chiến luôn. Tôi là con người là thiên về nhóm hành động, cho nên là học là nó phải liên quan đến thực hành, học là phải đưa vào thực tiễn. Đấy, cho nên là không thể nào học lý thuyết suông suông được. Học lý thuyết suông suông thì nó chán lắm, nó không ra tiền, chán lắm. Cho nên học là phải hành để cho ra tiền, đúng nhỉ? Đấy, thế vậy là học kinh doanh, học đến đâu làm đấy là ra tiền luôn. Đấy, ra tiền luôn. Và sau một thời gian chúng ta làm, nó tích lũy dần, tích lũy dần vốn, tích lũy dần vốn, tích lũy dần, thì đến một lúc bắt đầu chúng ta sẽ có một cái đòn bẩy nhất định để chúng ta bắt đầu nhảy sang kinh doanh, sang đầu tư được. Chứ còn nếu mới bắt đầu từ cái con số bé kim kim này mà nhảy vào đầu tư ấy, hôm nay có mấy bạn ấy, là tôi hỏi cái con số nó quá nhỏ thì bao giờ tôi cũng nói là em ơi dừng lại đi em đang làm công việc gì, thì bạn bảo là em đang làm IT, em đang làm xây dựng, em đang làm XYZ ABC, thì tôi luôn nói với rằng em về hãy làm tốt 300% công việc ấy lên nhá, hãy về làm tốt cho cái công việc của em đang làm 300% lên, rồi sau 6 tháng, 1 năm nữa, 2 năm nữa quay lại gặp anh vẫn chưa muộn, được không nào? Còn lại trong quá trình em làm ấy mà cần mong muốn học về kinh doanh đầu tư, xin lỗi, học về kinh doanh miễn phí thì lại quay trở lại để anh dạy miễn phí cho, được chưa nào? Học về kinh doanh và rất là tuyệt vời, bây giờ nhờ có môi trường internet thì bạn có thể kinh doanh không cần vốn, dùng dùng internet để kinh doanh không cần vốn. Đấy, lời khuyên bao giờ tôi cũng nói từ trong sâu thẳm con người tôi, nói ra một cái rất là chân tình như vậy. Em ơi, chị ơi, anh ơi, dừng lại đi. Đấy, dừng lại đi. Bây giờ nên học để làm, để tạo ra một cái kênh thu nhập đã. Đấy, thì bây giờ cái kênh mà để làm kinh doanh thì nó rất là thuận lợi hơn rất là nhiều. Nếu như anh chị em nào đang xem video này mà anh chị em nào mà đang mong muốn học để kinh doanh trên internet thì hãy comment bên dưới là học kinh doanh, được không nào? Lát nữa đội nhóm của tôi sẽ gửi đường link cho các anh chị để các anh chị có thể join vào cái nhóm đấy, tôi sẽ dạy được anh chị miễn phí về kinh doanh, được chưa nào? Sau một thời gian anh chị kinh doanh cùng với tôi là 6 tháng, 1 năm anh chị có tiền rồi, lúc đấy muốn học về đầu tư thì vào lại quay sang tôi dạy về đầu tư, được chưa nào? Đấy, lúc đấy thì trả phí tôi sau cũng được, ok chưa nào? Nên nếu anh chị em nào đang theo dõi video livestream này mà mong muốn học để trở thành kinh doanh, đấy, nếu vốn nhỏ quá thì dừng lại, đừng đầu tư nữa, được chưa? Đầu tư như thế nó không có tác dụng gì cả. Đấy, những anh chị em nào vốn bé quá dừng lại, tạm thời dừng lại, ngưng cái tung xu lại, cái tung xu đấy nó sẽ không có tác dụng, được như nào? Đấy, hàng ngày đây là đoạn nước hoa đấy, tung xu như này, tung lên là xuống này, nó không ra cái gì cả và cuối cùng là nó không ra tiền. Và dừng lại và có thể là gì, comment bên dưới là mong muốn học kinh doanh, thì những bạn trợ lý lưu ý copy cái đường link là doanh nhân internet. Những bạn trợ lý của tôi copy đường link là doanh nhân internet, trả lời giúp cho các bạn kia để các bạn join vào cái nhóm đấy, thì trong đấy tôi sẽ dạy các bạn nhiều hơn. Và sau khi các bạn học và làm cùng tôi rồi 6 tháng, 1 năm các bạn tích lũy được một lượng vốn rồi, các bạn ngon rồi thì lúc đấy lại quay lại học tôi, trả tiền cho tôi làm về đầu tư, được không nào? Thì lúc đấy nó tâm thế nó khác, cái con người của mình lúc đấy nó khác, cái tư duy của mình lúc đấy nó khác, lúc đấy mình hiểu biết nhiều hơn. Đấy, học để phát triển con người mình lên trước khi mình tham gia vào công việc kinh doanh và đầu tư. Thế vậy là ở gần đây cái nhóm mà doanh nhân tôi đang đào tạo, doanh nhân kiếm tiền không cần vốn ấy, cái nhóm đấy thì 2-3 ngày hôm nay thì bắt đầu tôi mới cho các bạn thực chiến. Còn trước đây 1 tháng, gần như 1 tháng, 3-4 tuần từ lúc đầu mùa dịch đến bây giờ là gần như là tôi huấn luyện các bạn ấy, huấn luyện các bạn em nào là cách tiếp cận như thế nào, cách tìm kiếm khách hàng như thế nào, cách viết bài như thế nào, cách chia sẻ như thế nào, mọi thứ liên quan đến công việc trên internet. Rất là tuyệt vời đúng không nhỉ? Đấy, và sau khi gần 3 tuần các bạn ấy được học, được luyện bởi tôi hàng ngày luôn nhé, hàng ngày luôn. Và đến gần đây 1-2 hôm gần đây bắt đầu tôi mới tung cho các bạn vào môi trường thực chiến để cho các bạn trải nghiệm, để xem biết rằng là những cái kiến thức mà các bạn đấy học được qua 3 tuần vừa rồi các bạn ứng dụng như thế nào. Đấy, thì những bạn nào ứng dụng tốt thì cũng ra tiền luôn, ra đơn hàng luôn, ra tiền luôn. Rất là tuyệt vời. Cho nên những anh chị em nào mà mong muốn học để làm kinh doanh trước thì comment bên dưới học kinh doanh, sau đó tôi sẽ huấn luyện các anh chị làm kinh doanh. Tôi sẽ đào tạo cho anh chị làm kinh doanh, đào tạo miễn phí cho các anh chị để các anh chị có thể kinh doanh trên internet không cần vốn. Sau 6 tháng, 1 năm rồi các anh chị có tiền rồi, lúc đấy là ngon rồi, có một lượng tư duy tích lũy tốt rồi, thì lúc đấy lại quay sang trả cho tôi một ít tiền học phí tôi dạy về đầu tư cho, được chưa nào? Đấy, thế phải rõ ràng cái mục tiêu của chúng ta là như vậy. Chứ bây giờ ấy, là mình có một xíu xíu này, thấy người ta làm cũng nhảy lên làm theo ấy. Mà người ta làm thì được nhưng mình thì không làm được, bởi vì gì? Bởi vì là người ta có cuộc sống khác mình, người ta có hiểu biết khác mình,
người ta có thể chất khác mình, người ta có mối quan hệ khác mình, người ta có tầm nhìn khác mình, cho nên là người ta làm khác mình và người ta có kết quả khác mình. Còn mình là bé xíu thế này, đúng chưa nào, cái thể chất là thế này, cái cảm xúc là thế này, cái tư duy là thế này, cái hiểu biết là như này, thì mình làm sao mà làm vẫn giống như người ta thôi, nhưng kết quả không bao giờ đạt được giống như người ta. Hai hàm số khác nhau hoàn toàn, hai hệ thống biến số khác nhau hoàn toàn, và thì kết quả nó sẽ ra khác nhau hoàn toàn. Chính vì thế để mong muốn làm được giống như người ta thì nhìn xem cái nền tảng của người ta có gì, cái nền của người ta có gì, thì chúng ta sẽ học dần cái lớp nền của người ta để giúp cho mình đang ở đây, đang ở thấp ở đây, lên dần lên cái nền này. Cái nền này mới tiệm cận đến những cái công việc mà người ta đang làm bây giờ, thì lúc đấy bắt đầu mới nhảy từ bên này nhảy qua bên này để lúc là tiến lên bước nữa, được chưa nào? Đấy, chứ cái nền lúc đấy của mình, cái cốt nền của mình bây giờ nó đang quá thấp như thế này, mà mình lại mong muốn làm mấy cái việc ở trên này thì nó là việc không thể. Các bạn tin tôi đi, các bạn làm như thế nó phí thời gian công sức và phí cả tiền bạc của các bạn đấy, nó không ra cái gì đâu. Đấy, cho nên là gì, nếu nhỏ nhỏ như này thì nên tiến hóa dần, đang đi làm công ăn lương tiến hóa dần lên bước nữa, học các cái kiến thức liên quan đến kinh doanh, học các kiến thức liên quan đến kinh doanh để mình nhảy lên một nấc là tự doanh. Đấy, nhảy lên một nấc tự doanh đã. Đấy, tự doanh dùng internet để tự doanh đã, lúc đấy là tiến hóa hơn rất nhiều rồi. Đấy, lên nấc tự doanh là chúng ta cái con người nó đã lớn hơn rất nhiều rồi, học được vô vàn những cái thứ hay ho rồi. Đấy, thì lúc đấy chúng ta làm ra tiền rồi, sau 6 tháng 1 năm sau bắt đầu nó có một cái lưng vốn rồi, thì bắt đầu đang ở cái ngưỡng này bắt đầu nhảy sang bên này, đúng không, nhảy sang bên này thì nó đồng tốc, thì nhìn người ta làm bên này, người ta làm bên này ra tiền, không phải ngẫu nhiên mà người ta gì một tuần người ta có thể có thu nhập cả 100 triệu, một tuần người ta có thể có thu nhập cả 200 triệu. Đấy không phải là ngẫu nhiên, không phải là may mắn, mà đấy là do sự khổ luyện mà thành thôi. Đấy anh chị ạ, đấy, do sự khổ luyện mà thành. Cho nên những anh chị em nào mong muốn học về kinh doanh thì comment ở bên dưới là học kinh doanh, được chưa, học kinh doanh. Thế vậy là những bạn trợ lý giúp tôi là copy cái đường link là doanh nhân internet gửi cho các bạn ấy, để các bạn có thể là vào đấy tham dự được không nào? Đấy, các bạn mà đội hỗ trợ của tôi làm ơn copy cho các bạn cái đường link là học trên doanh nhân internet. Đấy, doanh nhân internet, và gửi cho đấy để các bạn join vào. Đấy, join vào học đã. Còn lại là những bạn mà tôi nói đấy là cái vốn nó quá là nhỏ ấy, thì tốt nhất là dừng lại nhá, tốt nhất là dừng lại đi, không nên làm như thế nữa. Làm như thế nó mất thời gian, nó mất công đó. Mà nếu mà các bạn có học tôi thì các bạn chưa học được đâu, bởi vì là đấy tôi vừa nói đấy, cái điều kiện không phải là ai học cũng thành công được, bởi vì là cái nền đấy, cái cấu trúc, nhìn nhìn cái này nó nhẹ nhẹ này, đối với người khác cầm thì nó rất là nhẹ, nhưng mà mình cầm một phát là nặng này luôn, bởi vì cái cấu trúc nền của mình nó đang yếu. Thế vậy là cái cấu trúc nền của mình nó chưa khỏe, thì buộc là mình phải gia cố nó trước, buộc mình phải nâng cái tầm đấy của mình lên trước. Đấy thì có thể chúng ta sẽ học về kinh doanh kiếm tiền trên internet không cần vốn trước. Lúc đấy là gì, chúng ta có nền rồi, có mọi thứ nó ngon rồi. Đấy, thì lúc đấy mọi người gửi cái đường link đi, bạn Công Quyền bạn đã chia sẻ kìa. Đấy, để tôi ghim cái này lên nhá, ghim đây, tôi ghim cái của bạn Công Quyền lên rồi. Đấy, ghim đấy rồi. Đấy, các bạn lát nữa các bạn kích vào, join vào cái nhóm đây, join vào cái nhóm đây, join vào cái nhóm này là doanh nhân internet. Đấy, ở trong đấy tôi sẽ có huấn luyện cho các anh chị để cho các anh chị có thể là gì, phát triển con người mình lên trước khi mình mong muốn có cái nền tốt hơn. Lúc đó ngon rồi thì bắt đầu mới nhảy sang nền mình lên tốt này rồi, bắt đầu mới nhảy một bước nữa sang học về đầu tư, thì lúc đấy nó ngon hơn. Chứ bây giờ cái nền của mình nó đang thấp như thế này, mà cố gắng một bước nhảy từ đây đến đây nó là không tưởng anh chị ạ. Đấy, cái nền nhá, nền mình đang ở đây, mà cái nền bên này, cái nền của công việc bên này nó yêu cầu cần thế này, mà bây giờ anh chị lại phải nhảy một bước nhảy từ đây lên đến đây, nó là không tưởng, hay còn gọi là ảo tưởng nhé, ảo tưởng ấy, chứ không phải không tưởng, là ảo tưởng ấy. Nên là những bạn trẻ nhá, những bạn trẻ mà đang ở trong các cái nhóm của tôi ấy, tôi rất là trân trọng các bạn rất là có chí tiến thủ, nhưng cái tư duy và cái phương pháp của mình nó chưa đúng, chưa phù hợp, cho nên là cần phải điều chỉnh lại, cho nên là cần phải nâng cái nền này lên, ít nhất nó phải xấp xỉ 19 10 này, thì nó khoảng cách như thế này rồi thì bắt đầu mình nhảy một phát lên đây thì nó mới ngon, đúng không nhỉ? Đấy, cho nên là cái nền móng rất là quan trọng nhá, cái nền móng là cực kỳ quan trọng. Rồi, đấy, cho nên là gì, cái bí kíp để thành công ở trong cái bộ môn đầu tư là nó phải có nền nhé, phải có nền. Cái nền đấy thì chúng ta cần phải học, cần phải bồi đắp dần, bồi đắp qua bản lĩnh thi đấu. Thế vậy là như thế này, cái nhóm mà doanh nhân tôi đang huấn luyện ấy, có rất nhiều bạn khi mà ra thực chiến ở thị trường, có rất nhiều người ta đổ cả chậu nước lạnh vào mặt, người ta đổ cả cặn rác bẩn thỉu vào mặt, đấy, bẩn vào người mình. Nếu như các bạn mà không được tôi hướng dẫn trước, không được tôi
tiêm vaccine trước thì chắc chắn các bạn sẽ gục ngã, các bạn sẽ sụp đổ. Nhưng rất là tuyệt vời, trong cái quá trình huấn luyện tôi đã huấn luyện cho các bạn có vaccine, có tất cả các cái phương pháp phác đồ để gặp những cái tình huống đấy để có thể vượt qua được rồi. Thế vậy là khi vượt qua được những tình huống như vậy thì làm trong đầu tư, cái tâm lý, cái bản lĩnh của bạn cực kỳ trở nên vững chắc. Đấy, anh nhớ điều đấy nhá. Lúc đấy bạn làm đầu tư, bạn làm đầu tư ở trên thị trường tài chính thì lúc đấy cái tâm lý của bạn, cái bản lĩnh của bạn nó cực kỳ là tuyệt vời luôn. Thì lúc đấy không thể nào lung lay được. Đấy, những cái bài học đấy là cực kỳ thấm. Cho nên những anh chị em nào đang ở trong cái group mà tôi huấn luyện về kinh doanh ấy, bây giờ các bạn có thể có những người đã cảm nhận được điều tuyệt vời rồi, nhưng có những một vài bạn trẻ thì chắc là phải thêm thời gian, bởi vì các bạn ít ít trải nghiệm, phải cần thêm thời gian, có thể là 3 tháng sau hoặc là 6 tháng sau là các bạn mới thấy những cái điều mà tuyệt vời mà cái quá trình tôi huấn luyện, tôi hướng dẫn các anh chị là bắt các anh chị phải làm. Đấy, rất tuyệt vời đúng không nào? Đấy thì cái quá trình đấy là cái trình huấn luyện cho chúng ta cái tâm trí chúng ta này, để cho chúng ta có là trở thành một thủ lĩnh, trở thành chúng ta là một chiến binh, trở thành chúng ta, các bạn trở thành là một người bản lĩnh. Đấy nhá, một người bản lĩnh có hiểu biết, có kiến thức, có hiểu biết nhưng phải là bản lĩnh. Lúc đấy là tự chúng ta quản trị được cảm xúc của chúng ta, thì lúc đấy bạn mới có mong muốn cơ hội làm thành công được tất cả những việc mình mong muốn làm. Chứ vừa mới làm một phát đã có một cái thằng nó hất cho gáo nước lạnh, nó đổ cho xào rác vào người, nó ném cho vài câu đều phát là trùn ý chí giống như này rồi thì làm sao làm được, đúng không nhỉ? Không làm được đâu, chắc chắn là không làm được đâu. Và lúc đấy là chúng ta cần phải có một cái quá trình. Tại sao tôi lại đánh giá cái nền này? Cái nền này rất là quan trọng. Muốn làm được cái việc này, cái nền nó đang ở đây, mà cái nền hiện tại mình đang ở đây thì buộc là mình phải làm các công việc khác để đẩy học tập, nâng cao bản thân mình cho nền nó lên đây đã, hoặc là 19 110 này thì lúc đấy mới có cái bước nhảy sang cái này được. Chứ nền nó đang ở thấp đây thì nhảy làm sao được lên đến đây, không thể. Đó, nào cả nhà hiểu không ạ? Nếu như anh chị em đã hiểu cái điều mà tôi vừa chia sẻ thì có thể tặng tôi một cái điều gì đó không, chia sẻ cho tôi một cái câu nói thì được nào. Đấy, cho nên là gì, kinh doanh hay đầu tư nó là cuộc sống nhá, nó là cuộc sống, nó là hơi thở cuộc sống, nó là cuộc sống đấy, chứ nó không phải là mấy con số, nó không phải là cái đồ thị kia đâu, nó không phải là giá lên xuống xuống này đâu, mà nó chính là gì, cuộc sống, đó chính là cái con người mình này. Đấy, đấy là cái bí kíp đầu tiên, rất là tuyệt vời luôn rồi. Đấy, cho nên là gì, thành công hay thất bại là nó có nguyên nhân, đúng không nhỉ? Thành công thì để lại dấu vết, mà thất bại thì nó có nguyên nhân. Cho nên là chúng ta hôm nay, bài học chúng ta ngày hôm nay đã học được một cái nền tảng, cái công thức về nền tảng. Cho nên làm ở level đầu tư là cái nền nó phải ở đây, mà chúng ta đang ở dưới này thì cái nền của chúng ta ấy, cái hiểu biết chúng ta mà chưa đẩy được lên đây ấy, thì làm sao nhảy sang được bên này được, đúng không nào? Và như thế thì chúng ta mãi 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 đứng ở dưới chân của tường thành và ngước nhìn lên thế này thôi. Đấy, mãi mãi đứng ở dưới chân tường thành và ngước nhìn lên thế này thì không bao giờ chúng ta có thể nhảy được qua bức tường kia cả. Bằng cách là gì, làm dần các công phép, tôi luyện cho chính bản thân mình, tôi luyện cho cái ý chí của mình, tôi luyện cho cái bản lĩnh của mình, tôi luyện cho cái tinh thần thép của mình nó lên dần đi. Sau đó rồi đến một ngưỡng có thể bắt đầu nhìn được, có thể nhìn thấy nhảy qua bên kia rồi, bắt đầu chúng ta mới nhảy sang, thì lúc đấy chúng ta mới thành công được nhá. Ok, rồi, rất là tuyệt vời. Đấy, cái nền tảng nó rất là quan trọng. Nền tảng của bạn sẽ quyết định bạn là ai, cho nên muốn có cái nền tảng cao thì phải học, phải có đội nhóm, phải có môi trường, đúng không nhỉ? Phải có người dẫn dắt, đúng không nào? Phải có người dẫn dắt này, phải có môi trường luyện tập này, phải có trí thức, trí tuệ này. Thì lúc đấy là người dẫn dắt và cái môi trường đấy tôi luyện cho chúng ta, và chúng ta sẽ phải làm, không ai làm thay bạn được đâu, ngoài trừ bạn, không ai cứu được bạn đâu ngoài trừ bạn. Cho nên phải làm, phải lao vào thôi. Muốn bắt được hổ thì phải, muốn bắt được cọp phải vào hang cọp, để xem trong đấy nó có cái gì thì phải vào bên trong thôi. Đấy, kiểu gì cũng bị xây ra sức thịt, đúng không? Kiểu gì cũng bị chảy ra dốc tay, thì lúc đấy chúng ta mới có trải nghiệm, có kinh nghiệm để chúng ta nhảy từ A lên B, được chưa nào? Chứ không thì chúng ta cứ mãi ở A này chán lắm. Đấy, cái câu đầu tiên là để mà đầu tư được thành công, cái quan trọng, cực kỳ quan trọng, đó là cái hiểu biết của chúng ta, hay còn gọi là cái tư duy của chúng ta, hay hiểu là cái sự phát triển của con người chúng ta, chứ nó không đơn thuần là mấy cái đồ thị kia đâu, nó không đơn thuần là mấy cái giá kia đâu, nó không đơn thuần là gì, tính tính toán toán là ra mua mua bán đâu, nó không phải thế đâu, nó khác cơ. Đấy, nó khác cơ, muốn thành công nó khác cơ, nó không giống thế đâu. Đấy, nếu mà các bạn vẫn làm như thế thì các bạn vẫn là như thế đấy. Cho nên là những cái mình đang nhìn như tưởng như thế nhưng nó lại không phải là thế, mình thấy như thế nó lại không phải là vậy. Cho nên là mình phải học để mình nhìn ra. Có rất là nhiều người, đây tôi lại nói một cái ví dụ nữa, có nhiều bạn là bảo là ôi tiếc thế, đến đoạn này mình lại không vào, ôi tiếc thế, đến đoạn kia sao lại mình lại không ra. Thế cái tiếc thế đấy nó ở đâu anh chị? Tiếc thế đấy nó ở đâu ạ? Cái tiếc thế đấy là nó xuất phát từ ở cái mình không có kiến thức, mình không có hiểu biết. Bởi vì chỗ đấy nó là cơ hội, nhưng cơ hội chỉ là cơ hội khi mình nhìn được đó là cơ hội.
nhá. Cơ hội chỉ là cơ hội khi và chỉ khi mình nhìn được đấy là cơ hội. Đấy, cho nên là gì? Tại sao người thành công người ta lại nhìn được cái điểm sell ở 35 và người ta lại chốt lãi ở 17? Đó, đó, chốt ở 17, TP ở 17 ấy. Mà mình lại không nhìn thấy thế, mình lại cứ kỳ vọng nó về tận 1700 cơ, đúng không nào? Cho nên cơ hội chỉ là cơ hội khi mình nhìn được cơ hội, nhìn ra được cơ hội. Thế vậy là để nhìn được cơ hội đấy thì mình phải có kiến thức, đúng không nhỉ? Mình phải có sự trải trải nghiệm, đúng không nhỉ? Đấy, mình phải có kiến thức, mình phải có hệ thống tư duy của mình, hệ thống quy trình của mình để mình tìm ra cái điều như vậy. Rồi, nếu những anh chị em nào đã lần đầu tiên rồi, xin cảm ơn những anh chị em lần đầu tiên đã nói chuyện với tôi. Rất rất vui, rất là cảm ơn bạn đã vào lắng nghe, đã cùng tương tác với Phạm Thành Biên, và có thể có những cái điều chia sẻ của tôi nó giúp ích được cho bạn điều gì đó. Đó. Hoặc là cũng là một buổi không giúp ích được cái gì thì ít nhất là cũng là một buổi nói chuyện giải trí để làm quen nhau, đúng không ạ? Biết đâu đấy là có một lúc nào đấy chúng ta sẽ học được một cái điều gì đấy từ nhau. Đấy, thế vậy là hai nhóm nhá. Một là nhóm mà chúng ta sẽ làm việc với nhau về kinh doanh, học về kinh doanh, thì các bạn sẽ làm việc với nhóm của đội của tôi. Lát nữa đội tôi là gửi cái đường link đi rồi, gửi cái đường link ghim bây giờ, các bạn tí nữa các bạn xong video này kích vào cái đường link là kiếm tiền không cần vốn, là kinh doanh trên môi trường internet. Tôi sẽ hướng dẫn anh chị miễn phí. Và nhóm thứ hai là những anh chị muốn học về đầu tư. Đấy nhá, đây bây giờ tôi tiếp theo là tôi nói chuyện đến cái câu chuyện về học về đầu tư này, học về đầu tư. Thế vậy là tại sao lần nãy tôi có nói là gì? Cùng một cái kiến thức của cùng một ông dạy, cùng một lớp học, mọi điều kiện giống hệt nhau, điều kiện vật lý, điều kiện ăn ở, mọi thứ giống hệt nhau, mà tại sao người làm được và người lại chưa làm được? Đấy, người thành công và người lại chưa thành công, bởi vì nó khác nhau ở level kiến thức. Đấy, có thể là gì? Những cái trải nghiệm của anh này đã hội tụ đủ, hội tụ về mặt tâm lý, hội tụ về mặt thể lực thể chất, hội tụ về mặt tài chính, còn anh này là vẫn là non nớt mọi thứ, cho nên là cái bước tiến của hai anh này nó khác nhau, hoàn toàn khác nhau. Đấy, khác nhau, hoàn toàn khác nhau. Đấy, cho nên làm về đầu tư thì nó có những cái tiêu chí, nó có những cái đòi hỏi nó hơi khác so với lại làm kinh doanh, nó hơi khác. Làm kinh doanh thì là đâu đó là những công việc mà chúng ta hướng ngoại ra bên ngoài, tương tác với con người, tương tác với xung quanh, nói chuyện với xung quanh, nói tóm lại là hướng ngoại. Còn làm đầu tư thì nó lại đâu đó nó lại hơi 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 tư duy, nó hơi tập trung, nó hơi hướng nội. Đấy, nó hơi khác nhau một chút, nó hơi hướng nội, nó lại đi sâu vào bên trong con người mình, hơi sâu lắng một chút. Đấy, nó hơi sâu lắng một chút, và để tìm hiểu làm việc với tư duy, và làm việc tư duy nhiều hơn. Cho nên là làm đầu tư thì cảm giác như mình hơi trầm đi một chút. Làm đầu tư cảm giác như mình hơi như nào nhỉ, các bạn trẻ nói là cái tự kỷ đúng rồi, trầm đi một chút. Đấy, thì cái sự khác biệt giữa đầu tư và kinh doanh nó là như vậy. Cho nên là gì, khi các bạn còn trẻ, các bạn còn có thời gian ấy, các bạn đang là hai mấy 30 ấy, dưới 35 ấy, thì tốt nhất là nên tham gia vào cuộc chiến kinh doanh đi. Sau đó rồi kinh doanh khoảng một thời gian rồi nó có tiềm lực kinh tế rồi, lúc đấy hẵng tư duy nhảy sang học về đầu tư. Đó, tuyệt vời không nào? Đấy, thế vậy là những anh chị em mà lúc đấy là cho rằng là mình đủ điều kiện để mình có thể bắt đầu công việc đầu tư, thì lát nữa đội của chúng tôi sẽ nhắn tin, các bạn sẽ nhắn tin hỗ trợ các anh nhé. Các bạn sẽ nhắn tin hỗ trợ cho các anh. Đấy, nhắn tin hỗ trợ cho các anh để chúng ta sẽ có những cái khoảng thời gian làm việc với nhau. Các bạn hãy tưởng tượng điều này. Nếu như các bạn mà đang làm một công việc gì đấy, giả sử các bạn đã đi ra trường được 5 năm 10 năm rồi đi, các bạn làm công việc bây giờ các bạn đang làm, các bạn hãy nghĩ xem mất bao nhiêu lâu để mình học để thành nghề. Thì trong đầu tư nó cũng mất một khoảng thời gian tương tự như vậy. Và chiều ngày hôm nay có một anh ở Hồ Chí Minh, anh hỏi tôi là thế vậy là cái thời gian mà học để trở thành một cái nghề thì mất bao lâu? Thì tôi nói với anh rằng ít nhất học để làm đầu tư, ít nhất học thôi là mất khoảng một năm. Sau đó kết thúc cái năm học đấy, dưới sự hướng dẫn một từ tôi nhé, hướng dẫn một từ tôi, kết thúc một cái năm học đấy thì các anh ra phải trải nghiệm ít nhất thêm 1,5 năm nữa. Có là tổng từ lúc bắt đầu cho đến lúc kết thúc, đến lúc mà làm bắt đầu ngon đấy, nó mất khoảng 2 năm rưỡi đến 3 năm. 2 năm rưỡi đến 3 năm nhá. Đấy, thế thì nó mới là tốt nghiệp cao đẳng thôi. Đấy, mà lại học lại thực chiến. Đấy, học cao đẳng học xong ra trường là lúc đấy mới bắt đầu học nghề. Học cao đẳng xong ra trường mới bắt đầu học nghề, bắt đầu luyện kỹ năng. Nhưng ở đây là vừa học vừa luyện vừa tập vừa thành mọi thứ, mất khoảng 2 năm rưỡi đến 3 năm, tùy nhận thức nhanh chậm của từng người, tùy sự kiên trì, từ sự kiên định. Đấy, từ sự tuân thủ kỷ luật của từng người, và nó sẽ mất đâu đó khoảng 2 năm rưỡi 3 năm để biến mình từ cái level thấp lên level cao. Đấy, biến từ một thằng có thu nhập ít thành một thằng có thu nhập cao. Đấy, từ một ông là gì, làm sấp mặt, thì từ một ông sang thì có cái khoảng thời gian rất là nhiều. Đấy, thì nó khác nhau hoàn toàn như vậy. Đấy, cho nên là để mà làm đầu tư thành công thì nó cần phải học và trải nghiệm luyện cùng nhau ít nhất đâu đó khoảng tầm 3 năm.
hôm trước ở trong cái nhóm chat thì tôi có đưa ra một cái vote đánh giá là bạn đã tham gia đầu tư bao lâu rồi. Tôi để 3 tháng, tôi để dưới 6 tháng, và tôi để dưới 1 năm, và tôi để dưới 2 năm, và tôi để trên 3 năm. Thì bằng cái khảo sát đấy, khoảng hơn 100 người tham gia khảo sát, loanh quanh khoảng 100 người gì đấy, thì mới chỉ có 3%, có lúc 3%, có lúc là 5% trên 3 năm. Có nghĩa là gì? Cái con số đấy cực ít đúng không nhỉ? Hơn 100 người tham gia khảo sát mà mới chỉ có 3 đến 5%, có nghĩa là từ 3 đến 7 người là làm với thời gian trên 3 năm. Trong đó có cả tôi cũng tham gia khảo sát mà, trong đó có tôi. Thì các bạn mới thấy điều gì? Là làm đầu tư là nó có độ, gọi là độ sa thải, thanh lọc tự nhiên rất cao. Đấy, độ sát thương rất cao. Cho nên là đại đa phần là gì? Cứ một lớp này vào xong không thành công lại nghỉ, lại một lớp mới vào, không thành công lại nghỉ, một lớp mới vào, và làm cho cái lớp mà có kinh nghiệm dưới 6 tháng lúc nào cũng chiếm hơn 95%. Đúng nào? Chỉ còn có 5%, mà 5% là trên 3 năm. 3 đến 5% là trên 3 năm, thì vậy là cái lớp mà cứ 3 tháng 6 tháng ấy, học nghề rồi không thành công lại bỏ, học nghề không thành công bỏ, nó chiếm đến hơn 95% anh chị ạ. Nào, thế vậy mọi người biết được rằng là gì? Tại sao người ta mới nói là làm đầu tư có đến tận gì? 97, 98% là số người chưa thành công, mà chỉ có 1, 2% là thành công thôi. Xin thưa, làm kinh doanh nó cũng như vậy. Nó không khác nhau là mấy đâu. Làm kinh doanh nó cũng như thế thôi. Cái lớp tôi huấn luyện internet, huấn luyện kinh doanh trên internet này, có đến 700 ông, 800 ông. Nhưng cái số lượt tốt nghiệp được 3 cái bài đầu tiên nó mới có 12%. Nó khoảng 80 ông. 80 ông trên 700 ông, nó khoảng 12%. 12% tốt nghiệp được qua bài 1, 2, 3, mới học đến bài thứ 3 thôi mà đã bỏ của chạy lấy người rồi, thì theo các bạn có thành công được không? Đấy, cái chỉ số vượt khó, chỉ số kiên trì như vậy có thành công được không? Không. Đầu tư nó cũng thế. Cho nên là gì? Những ông nào làm việc với tôi biết rằng là học xong bài 1 là phải thi test, xong học sang bài 2, 2 thi test làm bài sang bài 3, 3 thi test sang bài 4, và đến lúc nào học hết tất cả 7 cái chuyên đề đấy thì tôi bắt đầu tôi mới cấp cho thêm một cái quà tặng. Đấy. Cấp thêm cho một quà tặng, mục tiêu là tôi chưa cấp quà tặng ngay, bởi vì là gì? Bởi vì tôi mong muốn là tất cả anh em học hết lần 1, lần 2, lần 3 cái tất cả 7 cái bài đấy. Lần 1 học nhanh xem trong đấy nó có cái gì. Lần 2 là học từ từ sâu lắng để hiểu từng món một. Lần 3 là xem thị trường bây giờ, cái đồ thị này, bây giờ đang ở mô hình nào trong cái mớ mình vừa học, thì mình nhìn vào cái đồ thị kia, chui vào cái phần mình học để xem là tại cái chỗ mình đang học bây giờ dùng công thức nào để tính, dùng cái gì để tính toán, dùng chiến lược gì để áp dụng. Đấy, thì lần thứ 3 là bắt đầu là thực tế đến từng miếng đánh, thực tế đến từng miếng đánh. Và đến lần thứ 4 nữa thì bắt đầu mình luyện để trở thành kỹ năng. Đấy, luyện tiếp tục để từ những cái hiểu biết bây giờ luyện nó thành kỹ năng, và lần thứ 5, thứ 6 bắt đầu luyện thành kỹ xảo, và dần dần mình luyện thành phản xạ. Đấy, cứ cái mô hình đấy là mà đón đánh là thế này, cứ cái mô hình đấy là thế này. Lúc đấy mình không phải mất thời gian phân tích nữa, và lúc đấy là mọi thứ nó tổng hợp ở trong này rồi. Đấy, và lúc đấy là hành động quyết định của chúng ta là bằng phản xạ. Đấy, thì kinh doanh nó cũng vậy thôi anh chị ạ. Đấy nha, tôi lấy ví dụ thế này nhá. Có thể có thể có rất nhiều anh chị đang nghe video này chưa kinh doanh bao giờ, có thể có anh chị chưa kinh doanh bao giờ, và có thể các anh chị cũng chưa bán hàng bao giờ, và cũng có thể có anh chị là gì, là các anh chị cũng chưa biết là làm thế nào để bán được hàng, và cũng có thể các anh chị dùng Facebook là chỉ đến đọc tin thôi, cũng chưa bao giờ biết dùng Facebook là để kiếm tiền. Đấy, nó tuyệt vời không nhỉ? Tuyệt vời đúng không nhỉ? Những cái bài đấy rất là tuyệt vời, dùng Facebook để kiếm tiền đúng không nhỉ? Đấy, dùng Facebook để kiếm tiền lại còn tự động cơ. Đấy, thế vậy là khi mà chúng ta làm những cái việc đấy rồi, có những người làm đến bước 1, bước 2 thì nó khó quá bỏ. Có đến người là gì, làm đến lúc nào xong thì mới thôi. Và có những người làm xong rồi lại làm lại, làm xong rồi lại làm lại, làm xong rồi lại làm lại, để nó thành phản xạ, thành kỹ năng, biến từ kiến thức của ông thầy thành kiến thức của mình. Thì lúc đấy bắt đầu nó mới hình thành những phản xạ, là gặp với khách hàng thế này là công thức bán thế này, gặp khách hàng thế này là bán thế này. Thế vậy là tiền auto tự động chảy về túi bạn đấy. Thì trong đầu tư nó cũng thế thôi. Với đòn đánh này thì là chiến thuật này, với đòn đánh này chiến thuật này. Thế vậy là những cái đòn đánh chiến thuật đấy là đã được học ở tất cả rất là nhiều các cái module để quện lại với nhau để tạo thành có cái tên đó là hội tụ kỹ thuật. Đó, rất tuyệt vời đúng không nào? Nó quện lại thành cái tên gọi là hội tụ kỹ thuật. Thì lúc đấy là gì? Lúc đấy chúng ta sẽ hình thành các phản xạ, các cái miếng đánh đòn đánh khác nhau. Và bản chất là người thành công là người gì? Tập hợp được nhiều cái kỹ thuật, những cái thói quen đấy và những cái đòn đánh đấy tuyệt vời nhất. Thế thôi. Bản chất nó chỉ có vậy thôi. Cho nên nó cần phải có thời gian, chứ không thể nào mà học một lớp mà thành công thành tài được cả. Cho nên là có những ông hỏi là: anh ơi,
em học xong lớp này có kiếm tiền được không, thì câu trả lời của tôi là không. Thế anh ơi, mất bao nhiêu lâu là em có thể kiếm được tiền? Thì tôi trả lời là phụ thuộc vào mày. Mày muốn nhanh thì mày phải cày nhiều thời gian, mày chậm thì có thể cả cuộc đời mày không tốt nghiệp được cái chương trình đấy. Và bằng chứng cho đến bây giờ có rất là nhiều ông học cái chương trình ấy của tôi, đăng ký học 3 4 tháng 5 tháng 6 tháng nay, đến bây giờ vẫn chưa tốt nghiệp được. Đấy, không tốt nghiệp được thì đừng có vào thị trường. Tốt nghiệp đấy là những cái bài sơ đẳng mà còn chưa tốt nghiệp được, thì vào thị trường lấy cái gì đảm bảo là tính mạng của bạn còn lại? Không có gì đảm bảo hết. Đấy, đây là gì? Có kiến thức rồi, học học rồi, làm rồi để thành kỹ năng rồi lại luyện để thành phản xạ. Đấy, nó chỉ có vậy thôi. Kinh doanh cũng thế mà đầu tư cũng vậy. Các bạn đừng nói là, đừng tưởng là gì, là đầu tư là 100% thất bại, không phải đâu. 98% thất bại thôi, 2% thành công. Bởi vì những cái thằng thành công là những thằng lì, nó học nó làm cho đến cùng thì thôi. Còn cái bọn 97 98% là không thành công kìa. Vừa học bài 1 bài 2 phát đến bài 3 bỏ luôn. Thế thì thành công làm sao được? Kinh doanh nó cũng thế thôi. Cái nhóm của tôi vừa nói lại hơn 700 ông, thì vào trong cái lớp sau vẫn miễn phí nhá. Và lớp sau gọi là gì, những ông nào làm bài tập 1 2 3 thì tôi nhúc riêng ra một nhóm, vẫn đào tạo miễn phí, thì được khoảng được 6 70 ông, được chưa đến 10%. Đấy, chưa được 10%. Thì trong 6 70 ông đến bản chất đến tại thời điểm này chắc chỉ khoảng được 15 ông làm việc. 1/4 thôi. Nào các bạn thử tính xem nào. 1/4 là 15 chia cho khoảng gần 800 ông. Nào thì là bao nhiêu phần trăm? Nào 15, 1/4 nó khoảng là bao nhiêu phần trăm nhỉ? 15 ông, 15 ông là 80, là đây 15 trên nó đấy, cái tỷ lệ nó cũng rất là thấp. Đấy, tỷ lệ là gì? Tỷ lệ có 15 trên 800 thôi. 15 chia 800. Đấy. Thì nó đâu đó nó khoảng chưa được 2%. Đấy, chưa được 2%. Đấy, 15 ông trên 800 ông thì các bạn thấy không? Chưa được 2%, nó khoảng 1,7 mấy, 1,8%. Được chưa nào? Chưa được 2%. Đấy, thế vậy là gì? Đấy là kinh doanh đấy, nó đầu tư đấy. Thế vậy là có rất là nhiều ông hỏi gọi là làm bao lâu thì thành công, và bao nhiêu ông học thì ông thành công. Đấy, con số nó ra luôn. Đâu nào? Đây chỉ có khoảng 2% thôi. 2% là sẽ thành công. Cho nên là bạn muốn là bạn là 2% hay là bạn là muốn là bạn 98% của cái đống vứt đi, thì đấy là do bạn quyết định. Được chưa nào? Do bạn quyết định. Chả ai là thánh là thần ở đây cả. Giỏi là do quá trình luyện tập nhiều mà thành thôi. Được chưa nào? Đấy chưa? Cho nên tôi đố các ông nào ở đây mà nói được tít lì như tôi từ đầu đấy, không phải tự nhiên tôi sinh ra tôi nói được như thế này, mà do quá trình tôi làm, do quá trình tôi đúc kết, do quá trình tôi tương tác với nhiều người, và do quá trình tôi tập luyện. Tôi nói cái livestream này không biết là mấy nghìn lần rồi, tôi không nắm được, không biết được. Đấy, tôi không nhớ hết, cho nên là nó kiến tạo thành những cái phản xạ, đúng không? Chỉ cần nói đúng một cái chủ đề thôi là mình biết là trong cái chủ đề đấy gồm có những cái tiêu chí gì bên trong. Ok chưa? Đấy, cho nên là gì, kinh doanh hay đầu tư cũng thế thôi. Cho nên là các bạn này, nếu như mà các bạn có thời gian rảnh rảnh, các bạn đi lướt cái thành phố bạn ở xem có bao nhiêu cái cửa hàng đợt cúm hắt xì hơi vừa rồi là phải đóng cửa vĩnh viễn, thì các bạn biết. Đấy, thì đấy kinh doanh đấy, thì đầu tư cũng thế. Thế vậy có rất là nhiều ông hỏi em thấy rằng là đầu tư thấy bảo là có 98% là số người thất bại, chỉ có 2% 1% là thành công thôi, đúng không, phải không? Đúng rồi, đầu tư cũng vậy, kinh doanh thế, mà thậm chí việc gì nó cũng vậy, đúng không nào? Sự thật nó hơi phũ phàng nhưng nó là thế đấy, bởi vì con người chúng ta nó là vậy mà. Đấy, có những cái nhóm nhỏ thành công thì làm cái gì nó cũng thành công, còn cái nhóm mà không thành công thì làm cái gì nó cũng không thành công. Bởi vì là gì? Bởi vì là cái con người ấy sinh ra rồi, nó là lập trình thế rồi, nó không vượt qua cái ngưỡng đấy. Mới làm từ đây lên đây, thấy khó quá bỏ, xong bắt đầu lại tụt về đây, xong rồi thấy một cái gì hay hay bắt đầu la lên đến đây, xong rồi khó quá bỏ lại tụt về đây. Thế cả cuộc đời nó là đồ thị răng cưa này, đồ thị răng cưa mấp mô này, và cứ thế thôi. Chuyện bình thường mà, các bạn học đại học, học bao nhiêu năm đấy nó tạo thành cái nền của bạn. Như ngày xưa cái bằng thạc sĩ của tôi là thạc sĩ điện tử viễn thông, bây giờ tôi có dùng gì đâu, nhưng những cái thứ tôi học đấy nó tạo thành cái nền móng cho tôi, cái nền móng tư duy, nền tảng cho tôi, thành bản lĩnh của mình, chứ nó không mất đâu, nó vẫn ở trong mình đấy. Các bạn đừng bảo là tôi học một ngành tôi làm một thứ nó không liên quan gì đâu, nó lãng phí, không phải đâu. Thông qua cái việc học kia, cái việc học cũ này giúp cho mình là đi cái nền từ đây lên được đến đây, nhưng mà để lên được từ đây lên được đến trên này thì mình lại phải học tỷ thứ khác nữa. Được chưa nào? Đấy, nhưng ngày xưa tôi thạc sĩ điện tử viễn thông, bây giờ tôi có dùng gì nào về viễn thông đâu, nhưng mà nó vẫn nằm ở trong người tôi, nó vẫn nằm ở trong con người tôi, nó vẫn kiến tạo ra những cái phản xạ, vẫn kiến tạo ra những cái hiểu biết, vẫn kiến tạo ra cái sự học nó khác, đúng không nào? Ngày xưa làm giảng viên học về điện tử viễn thông, nhưng bây giờ sau 10 năm nay bỏ rồi, bỏ nghề đấy rồi, bỏ nghề đấy 10 năm nay rồi, suýt suýt 10 năm rồi, bỏ cái nghề điện tử viễn thông suýt 10 năm rồi.
Câu hỏi đầu tiên của bạn Phạm Ngọc Thạch là thị trường cổ phiếu và thị trường Forex thì cái nào hơn thầy ơi? Tại sao thầy lại bỏ thị trường cổ phiếu? Đâu, tôi có bỏ đâu, vẫn làm mà. Trong thị trường tài chính thì gồm có 4 thứ: thị trường cổ phiếu trái phiếu, thị trường hàng hóa, thị trường tiền tệ và thị trường chỉ số. Đấy thì tất cả những thứ này đều là thị trường tiềm năng. Cơ hội ở đâu thì vào ở đấy. Được chưa? Sau khi các bạn luyện thành kỹ năng kỹ xảo rồi nhá, thì cơ hội ở đâu bạn có thể vào ở đấy. Được chưa? Rồi, ok. Thầy ơi, làm sao biết được những sàn chơi nó tồn tại lâu ngắn? Em học cái bạn Tùng Nguyễn nhé. Bạn Tùng Nguyễn. Anh chị em nào gần chỗ bạn Tùng Nguyễn này tí nữa hướng dẫn cho bạn cái. Học cái ở trên cái khóa, đây này, tôi xem màn hình cho cả nhà một chút nhé. Học ở trên cái khóa này này là tôi có hướng dẫn rất là chi tiết luôn. Đấy, cả nhà nhìn được chưa? Thế vậy là ở trên cái này này, nếu cái câu hỏi của bạn gì ghê lúc nãy thì bạn vào đây, vào cái chương trình này này. Đây là trang web có tên là ebila.net nha. Ebila, đây tên của nó này. Ebila.net, được chưa? Ebila.net. Bạn vào cái trang đầu tiên này là gõ cửa thị trường nghìn tỷ này. Thì trên này bạn cứ tạo tài khoản ở trên này, xong vào trong này bạn mò một lúc là tạo được tài khoản. Tạo tài khoản xong bạn xác nhận qua email. Sau đó bạn vào trong cái chương trình này của tôi trong này này. Đây này. Đấy, làm thế nào để nhận biết đâu đây thế này. Đấy. Bạn nhìn được rõ chưa? Phóng to lên tí nữa nhá. Đấy. Nhận biết đâu được nhà môi giới nhà cái thì cái này là giúp cho bạn là nhận diện được đâu là tốt, đâu là xấu. Được không? Đấy. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Đây tôi xem màn hình nhá. Đây. Lát nữa anh chị em nào quan tâm thì join lên cái nhóm Telegram này. Lên Telegram có tên là Học Thầy Biên. Đây cái nhóm này. Đấy, nhóm này có tên này. Học Thầy Biên này. Đấy. Bạn nhìn được không? Đấy, trong cái nhóm này, Học Thầy Biên. Đấy, cái nhóm này này. Đấy, trên này có khoảng 400 anh em này. Đấy thì nếu anh chị em nào quan tâm thì lát nữa join vào cái nhóm trên Telegram có tên là Học Thầy Biên, cái đường link của nó đây. Đường link đây các bạn, anh chị tí nữa join vào đây tôi copy nhá. Tôi gửi lên comment nhé. Tôi gửi lên comment này. Đây. Gửi lên comment ở đây, comment này. Đấy. Nhóm này nhá. Đấy anh chị, đấy cái nhóm này nhá. Đấy. Tí nữa anh chị em nào quan tâm thì join vào cái nhóm đấy. Thấy chưa nào? Đấy cái nhóm này này. Rồi vào đây thì chúng ta sẽ có nhiều điều kiện để nói chuyện với nhau hơn. Thấy chưa? Nếu như bạn là lần đầu tiên nói chuyện với tôi trên internet và lần đầu tiên biết đến cái chương trình, các cái chương trình của tôi liên quan đến đầu tư, liên quan đến kinh doanh thì bạn sẽ join vào đây. Đã có trong này có khoảng 400 anh em cùng làm việc cùng nhau rồi. Đấy. Một lần nữa xin được cảm ơn sự quan tâm theo dõi của 150 anh em và rất vui được nói chuyện cùng tất cả mọi người. Hy vọng chúng ta sẽ được gặp nhau ở trong các cái bài chia sẻ tiếp theo. Phạm Thành Biên xin chào và hẹn gặp lại tất cả anh chị. Bye bye. Cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe những cái chia sẻ từ Phạm Thành Biên. Hãy bấm nút phía dưới, bấm ngay vào nút phía dưới đăng ký kênh của Phạm Thành Biên. Sau đó bấm vào nút hình quả chuông. Vâng, bấm vào nút hình quả chuông để nhận được những cái video mới nhất. Phạm Thành Biên xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn.